Thằng nhóc nhìn thấy tên cha tệ về nhà, liền quay mặt đi chỗ khác, chẳng thèm nhìn hắn. Phù bá, phiền ông mang hộp thuốc đến đây một chút. Cậu chủ, sao thế này? Sao lại bị thương rồi? Hai đứa nhỏ lúc này mới phát hiện. Hóa ra tay của tên cha tệ đã bị thương. Ngài bị làm sao vậy? Bị chó cắn một cái. Lưu Vũ Nam và em gái liếc mắt nhìn nhau, rồi không khách sáo lật ngửa mắt lên. Đây là dấu răng người, không phải của chó. Tuy nhiên, chả suốt ngày cau có, đến mức chó cũng chán ghét rồi. Ồ, sao lại nói thế? Hi hi. Trên đời này, cũng chỉ có cậu chủ nhỏ dám nói chuyện với ngài như vậy thôi. Chu Dịch cầm thuốc bôi cho Đế Bắc Thần. Kết quả làm đau quá mức. Đế Bắc Thần la hói vì đau đớn. Lưu Vũ Tình thấy anh ta vụng về, liền bước tới đẩy anh ta ra. Cô tiểu thư, sao thế? Chú này thật sự quá vụng về. Nào có ai bôi thuốc kiểu này đâu. Cô nhóc không nói lời nào, cầm lấy nước sát trùng và bông, cẩn thận bôi thuốc cho Đế Bắc Thần. Mấy người chứng kiến cảnh này, biểu cảm trở nên kinh ngạc, trong lòng vô cùng khó tin. Sao lại biết làm cái này? Lưu Vũ Tình giật mình, mới nhận ra mình đã lộ bài, cảm thấy hơi lúng túng. Việc này khó lắm sao? Nhìn qua là biết làm ngay. Đổi lại tôi cũng làm được. Đế Bắc Thần vừa nghe, trong lòng bỗng nhẹ nhõm hẳn. Anh nhẹ nhàng vỗ đầu con gái, khen một câu. Tuyển luyện của chúng ta giỏi thật đấy. Nhìn qua là biết làm luôn rồi. Là cha xem thường con rồi. Lưu Vũ Tình cảm nhận bàn tay ấm áp của cha, còn mang theo một sự dịu dàng đặc biệt của tình phụ tử. Cô không nhịn được nhìn cha một cái. Tên cha tệ này hình như cũng không đến nỗi đáng ghét lắm nhỉ. Không đúng, không đúng, ta không thể phản bội. Không thể có thiện cảm với tên cha tệ được. Phải đứng về phía mẹ mới đúng. Sau khi bôi thuốc xong cho Đế Bắc Thần, Lưu Vũ Nam lạnh nhạt dặn dò Đế Bắc Thần. Đừng để dính nước. Giờ cũng muộn rồi, dọn dẹp rồi chuẩn bị tắm rửa đi ngủ. Nói xong còn rất tự nhiên ôm lấy hai đứa trẻ. Chúc ngủ ngon. Tiểu Chí ngơ ngác cả người, vì thói quen với mẹ. Lưu Vũ Nam nhanh chóng hôn nhẹ lên má Đế Bắc Thần. Chúc ngủ ngon. Nói xong, cậu lập tức quay lưng, dẫn em gái bước lên lầu. Lần này đến lượt Đế Bắc Thần ngơ ngác. Hằng Hằng thật sự hôn ta rồi. Chẳng lẽ vì hôm nay ta bị thương? Đế Bắc Thần nhìn chằm chằm vào bóng lưng hai đứa trẻ, lâu không hồi thần. Xem ra bị thương cũng không phải không có lợi. Cậu chủ nhỏ cũng chịu thân thiết với ngươi. Đế Bắc Thần mỉm cười, đứng dậy bước lên lầu. Sáng hôm sau, trước khi ra khỏi nhà, Đế Bắc Thần dặn hai đứa nhỏ. Lát nữa thầy thư pháp sẽ đến dạy các con viết chữ. Các con phải ngoan một chút nhé. Lưu Vũ Nam và Lưu Vũ Tình lập tức gật đầu, ra vẻ đã hiểu, bởi vì Hằng Hằng đã nhắc họ từ trước rồi. Còn bên phía Lưu Hiểu Anh, sau khi nhìn hai đứa nhỏ ăn sáng xong, cô mới mở lời bàn bạc với chúng. Cục cưng, sắp tới mẹ sẽ bận lắm. Có thể không có thời gian chăm sóc các con, cho nên mẹ sẽ tìm một trường mẫu giáo, gửi các con đi học nhé, được không? Đừng lo, ở trường mẫu giáo có rất nhiều bạn nhỏ, có thể chơi cùng các con. Hằng Hằng im lặng một lúc, suy nghĩ rồi mới lên tiếng. Cũng được thôi, nhưng em gái hiện tại vẫn chưa nói được. Các bạn khác chắc chắn sẽ thấy kỳ lạ. Hay là chúng ta cứ hoãn việc này lại một chút đi. Lưu Hiểu Anh suy nghĩ một chút, cảm thấy rất hợp lý. Điều quan trọng nhất là bọn trẻ phải vui vẻ. Xem ra tình trạng của Tình Tình không thể bỏ qua được nữa. Sáng nay mẹ sẽ đến công ty, chiều sẽ đưa con bé đến bệnh viện kiểm tra, thuận tiện thăm mẹ của cô giáo. Vâng, mẹ cứ yên tâm, con sẽ chăm sóc tốt cho em gái. Ở nhà ngoan ngoãn đợi mẹ về. Con trai mẹ ngoan nhất rồi. Ở nhà nhớ nghe lời bà Trương nhé. Vâng, tạm biệt mẹ. Lưu Hiểu Anh đến công ty. Việc đầu tiên là bàn bạc với Annie. Tối qua tại bữa tiệc có chút biến cố, khiến tôi phải nói dối rằng mình không phải là Lê Tư. Cho nên có lẽ phải nhờ bạn già làm Ali tâm một chuyến. Nhớ kỹ, tuyệt đối đừng để lộ. Tôi còn tưởng sau khi về nước, tôi có thể thoát khỏi tình cảnh này cơ. Bạn nổi tiếng thì có gì không tốt. Sau này đi đâu cũng là Aliter, danh tiếng chỉ là phù phiếm thôi. Tôi cần là tài năng của bạn, chuyện đó thì chắc chắn không thể rồi. Tài năng của tôi khó mà mang đi được.
Tự kiêu quá, không nói nữa. Không thể để khách hàng chờ lâu. Lưu Hiểu Anh bước vào phòng làm việc của Thịnh Thế Vũ, thấy Đế Bắc Thần đang ngồi yên lặng bên trong. Lưu Hiểu Anh đưa người lại. Sao người đàn ông này lại ở đây? Dù trong lòng không vui, Lưu Hiểu Anh vẫn cứng đầu tiến lên. Đế tổng đại giá Quang Lâm, công ty chúng tôi có việc gì phục vụ ngài sao? Nếu tôi không nhầm, công ty chúng tôi hình như chưa từng có giao dịch nào với trên xuống dưới Lưu Hiểu Anh. Tôi đến đây để gặp Thịnh Thời Vũ. Cô họ Thịnh à? Tôi không họ Thịnh. Vậy cô có quyền nói chuyện ở đây không? Thực sự là không. Nhưng muốn gặp Thịnh Tổng cũng không được. Thịnh Tổng mẹ bị bệnh. Suốt thời gian này đều ở bệnh viện. Công việc ở công ty, Thịnh Tổng cũng không phụ trách. Tất cả đều giao cho người khác quản lý. Vậy gọi anh ta tới đây. Anh ta không phải là một trong những người phụ trách công ty sao? Rõ ràng là có vài hợp tác muốn bàn với anh ta. Alita cũng không có mặt. Cô ấy vẫn chưa khỏe. Sao? Cô ấy cũng ở bệnh viện à? Đúng vậy và... Công ty Selling của chúng tôi hình như cũng không có bất kỳ kế hoạch hợp tác nào với Đế Thị trước đây. Không có bất kỳ kế hoạch hợp tác nào với Đế Thị trước đây. Trước đó bệnh viện đã từ chối một lần rồi. Cô không phải trợ lý sao? Hợp tác hay không phải do cô quyết định à? Lần này tôi đến đây đã mang đủ thành ý. 3 người các cô mới bắt đầu ở trong nước. Chưa có thị phần nào, cũng không có kênh cung cấp hương liệu nào. Trong khi đó, 80% kênh cung cấp hương liệu trong nước đều thuộc về Đế Thị. Cho nên hợp tác với tôi sẽ mang lại cho Mitsubishi rất nhiều lợi ích và con đường tắt bất ngờ. So với việc hợp tác với Shitoji, không biết lời gấp bao nhiêu lần. Nói xong, Đế Bắc Thần giơ tay ra. Chu Dịch phía sau liền đưa qua một tập tài liệu. Anh ta nhận lấy, rồi tiện tay ném lên bàn. Lưu Hiểu Anh suy nghĩ một chút, vẫn quyết định thử thăm dò trước. Đế tổng có điều kiện gì? Là muốn lấy công thức nghiên cứu của chúng tôi, hay là muốn anh Lê ta chữa chân cho Lưu Uyển Nguyệt? Đế Bắc Thần sắc mặt cứng đờ, mí mắt cụp xuống vài phần. Lưu Hiểu Anh nhìn biểu hiện của hắn, biết ngay hắn đang nghĩ gì. Xem ra là cái thứ hai rồi. Được, chuyện này tôi sẽ chuyển đạt lại cho Đế tổng. Nếu không có việc gì khác, thì tôi đi làm việc trước, ngài cứ từ từ. Nói xong, Lưu Hiểu Anh định bước ra ngoài. Đế Bắc Thần lập tức đứng dậy, lạnh lùng cười. Tự nhiên là vì cậu ta, chẳng lẽ lại vì cô? Nói xong, Đế Bắc Thần ung dung bước ra cửa. Đi thẳng mà không ngoảnh lại. Ngồi trong xe, Chu Dịch khó xử hỏi một câu. Chúng ta về công ty chứ? Đến bệnh viện thăm ông nội. Kỳ Bắc Thần đến phòng VIP bệnh viện Lai Đan. Không lo làm việc, đến đây làm gì? Con cau có cả mặt. Sao gai lại chọc giận cậu nữa rồi? Nói ra để ông nội vui vẻ chút nào. Tôi đến xem ông còn khỏe mạnh không? Tên cháu bất hiếu. Có đứa nào lại nguyền rủa ông nội kiểu này không? Đáng đời cậu bị người khác làm khó dễ bên ngoài. Thật sự là sĩ khí tốt đấy. Thôi được, nói đi, tại sao lại nhăn nhó mặt mày? Lưu Hiểu Anh đã trở lại. Ồ, thật hả? Cô bé Lưu đã trở lại rồi sao? Về từ lúc nào vậy? Hiện giờ người đâu? Sao không đến thăm ta, ông già này chứ? Nó đã trở lại mà sao cháu biết? Tối qua Shitoji tổ chức một buổi tiệc. Ta gặp cô ấy ở đó. À, ra là vậy. Mới có 6 năm thôi mà. Cô bé cuối cùng cũng đã trở về. Vậy cháu có bắt nạt người ta không? Cháu làm gì có khả năng bắt nạt cô ấy? Con nói không? Ngày xưa thấy cô ấy không có chỗ dựa, dễ bắt nạt. Cháu dùng tờ giấy ly hôn để ép người ta đi. Ai biết bây giờ cháu có thay đổi tính nết chưa? Người ta giờ đã trở về rồi. Có lẽ chẳng muốn để ý đến cháu nữa đâu. Đáng đời cháu. Ngày xưa ta sắp xếp cho cháu. Thế mà cháu tỏ ra khinh thường người ta. Cháu thật không biết điều. Giờ chạy tới kể với ta làm gì? Ông suốt ngày lải nhải bên tai cháu. Phiền chết đi được, nên báo cho ông biết một tiếng. Sau này tai cháu cũng đỡ phải nghe mấy lời đó. Với cái tính của cháu, ngày xưa cô bé Lưu thích cháu đúng là mù mắt rồi. Lão Lý, mau đi điều tra xem cô bé Lưu đang ở đâu. Thưa ông, tôi biết nơi ở của tiểu thư Lưu Hiểu Anh. Tốt, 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 vẫn là cậu đáng tin cậy. Mau đi lo việc đi. Ngày tôi xuất viện, cậu bảo cô bé Lưu đến nhà cụ ăn bữa cơm.
Dạ, vâng. Lúc này, Lưu Hiểu Anh đã dẫn Mãn Mãn đến bệnh viện. Làm kiểm tra, thanh quản và dây thanh âm của đứa trẻ đều bình thường, không có vấn đề gì cả. Việc mất tiếng đột ngột này có thể do môi trường gây ra. Trường hợp như thế này ở trong nước cũng có vài ví dụ. Đợi một thời gian nữa rồi xem xét tiếp. Con à, nếu có cảm giác khó chịu, con hãy đưa nó đến đây nhé. Ra khỏi phòng kiểm tra, Hằng Hằng liền hỏi mẹ. Mẹ ơi, bây giờ chúng ta đến thăm mẹ của dì nuôi được không? Khi vào đó, các con phải giữ im lặng nhé. Đừng làm phiền bà nghỉ ngơi. Biết chưa? Dạ, biết rồi ạ. Biết rồi, mẹ ạ. Lưu Hiểu Anh dẫn hai đứa nhỏ đến phòng VIP của mẹ Thịnh Thế Vũ. Cô có chút lo lắng. Tình hình của dì ấy thế nào rồi? Không tốt lắm. Bác sĩ nói, mẹ cháu hiện tại cần phẫu thuật não. Chỉ là các chuyên gia đều nói ca mổ này rất nguy hiểm. Xác suất thành công chỉ có 10% thôi. Nếu là cô thì sao? Xác suất phẫu thuật chắc chắn sẽ cao hơn nhiều chứ.